Sau khi token bình thường thì chúng ta có thể lấy được dữ liệu. Reset token mới thì bắt buộc chúng ta phải cập nhật token ở một phần lấy dữ liệu. Đây, báo sai token. Copy token mới bỏ vào thì lấy được. Xin chào anh chị, em là Hải, kỹ sư phần mềm đến từ ATS Lab. Ngày hôm nay em xin giới thiệu đến anh chị bộ tool iWeb API Tool. Mục đích của bộ tool iWeb API Tool dùng để lấy dữ liệu trên phần mềm AT Server đưa ra ngoài dưới dạng API để cho các hệ thống khác có thể truy cập và sử dụng. Thì đầu tiên, để sử dụng bộ tool iWeb API Tool, em sẽ hướng dẫn anh chị cách cài đặt. Thì chúng ta sẽ mở phần mềm Resource Installation Manager. Thì chúng ta sẽ chọn bộ tool iWeb API Tool, tiến hành cài đặt bộ tool. Thì sau khi cài đặt bộ tool thì chúng ta phải có được dữ liệu, thì chúng ta sẽ mở phần mềm AT Server để tiến hành tạo tag, và tag này phải có dữ liệu. Thì để nhanh chóng thì em đã tạo sẵn được 3 tag và 3 internal tag, và cũng đã tiến hành đăng ký register các tag này để mục đích sử dụng khi mà chúng ta chạy ứng dụng WinForm. Thì tiếp theo thì em sẽ hướng dẫn anh chị cách tạo WinForm và sử dụng bộ tool. Thì để tạo WinForm thì em sử dụng phần mềm Visual Studio 2019, và lưu ý khi chạy phần WinForm thì chúng ta hãy mở phần mềm này bằng quyền admin. Em sẽ tạo mới một dự án. Thì dự án em chọn sẽ là dự án WinForm trên nền .NET Framework. Thì chúng ta sẽ chọn là .NET Framework 4.5. Sau khi mà tạo được một dự án WinForm thì chúng ta ở một toolbox thì em sẽ tiến hành add phần tool của chúng ta vào một toolbox. Thì em sẽ tạo nên một tab mới. Và chúng ta sẽ trỏ đến DLL chứa tool. Thì chúng ta sẽ vào ổ C, vào thư mục Program File, vào thư mục AT Pro, vào thư mục AT SCADA. Và ở đây thì chúng ta sẽ tìm đến bộ tool iWeb API Tool, iWeb API. Và để sử dụng bộ tool iWeb API thì chúng ta cũng phải kéo được bộ tool iRiver. Thì em sẽ chọn hai bộ tool này, tiến hành open. Sau khi mà load thì chúng ta tiến hành chọn OK. Sau khi add xong thì ở tab Web API thì em đã có hai bộ tool là bộ iRiver và bộ iWeb API. Em tiến hành kéo bộ tool iRiver, tiến hành kéo bộ iWeb API. Thì em sẽ hướng dẫn anh chị cấu hình trên bộ tool iWeb API. Chúng ta sẽ chọn một property. Thì ở một device driver thì chúng ta sẽ chọn driver chúng ta vừa kéo là iDriver 1. Host ở đây chính là địa chỉ IP của máy, mặc định sẽ là localhost, và là chúng ta có thể nhập IP của máy vào. Thì em sẽ nhập IP của máy vào 192. Thì IP của máy hiện tại của em đang là 192.168.1.80. Thì chúng ta sẽ có thêm một port thì mặc định sẽ là port 80, hoặc là chúng ta có thể thay đổi theo tùy vào chúng ta muốn chạy API này trên port nào. Thì em sẽ vẫn để là mặc định là em sẽ thay đổi port này là thành 9000. Đối với password và user
thì mục đích có password và user thì dùng để lấy được token. Mục đích thì API này khi mà chúng ta muốn lấy được dữ liệu thì chúng ta phải cung cấp một token để xác thực người dùng, nên là và một username và password thì chúng ta dùng để lấy token. Thì em sẽ đặt là username như là admin, password là 123456. Và lưu ý sau khi mà chúng ta đã cấu hình xong ấy thì chúng ta cũng phải add một DLL khác vào một reference. Thì chúng ta sẽ chọn vào reference, cái chuột phải chọn add reference. Thì DLL này cũng sẽ nằm trên OC program file từ một Atable ATSCADA. Đây, anh chị chọn giúp em một DLL của Microsoft Owin Hot HTTP Listener. Thì chúng ta chọn Add. Sau khi nhấn Add xong thì chúng ta nhấn OK. Đây, đã nhận được DLL. Thì sau khi mà cấu hình xong và add được DLL thì em tiến hành chạy dự án. Đây, em sẽ đợi tầm một khoảng thời gian để cho sau khi mà nó load xong tất cả dự án lên và dự án có thể hoạt động. Đây, đã xong. Thì để test được API này thì em sẽ sử dụng một phần mềm Postman dùng để test API. Thì em sẽ tạo mới. Thì đối với phần iWeb API thì sẽ có 4 API, bao gồm phần login, phần reset token, phần get dữ liệu và phần ghi dữ liệu. Thì em sẽ hướng dẫn anh chị từng API. Thì đối với API thì chúng ta sẽ có thứ tự như sau, là sẽ là địa chỉ IP của máy, là địa chỉ host. Em sẽ nhập 192.168.1.80. Tiếp theo là port 2 port. Tiếp theo sẽ là sạc API, sạc ATS SCADA. Đây, các mục sẽ như thế này. Và tiếp theo thì em sẽ hướng dẫn anh chị sử dụng API dùng để lấy được token. Thì em sẽ đầu tiên lấy được token thì em sử dụng API login. Thì chúng ta sẽ truyền tham số là username và password. Đây. Đây. Thì phương thức thì chúng ta sẽ chọn phương thức bot. Truyền username, password. Như chúng ta đã cấu hình, username hiện tại đang là admin, password là 12456. Thì em sẽ nhấn send. Đối với lần gọi API đầu tiên thì sẽ có mất khoảng thời gian, như hiện tại là 11 giây, là do nó sẽ là load dữ liệu và tạo các username, password. Nên là lần load API đầu tiên sẽ là tầm 10 giây ạ. Ở các lần tiếp theo thì sẽ ở mili giây. Thì sau khi mà đăng nhập xong thì em đã có được token, sẽ trả về token. Và token này sẽ không thay đổi khi mà chúng ta đăng nhập. Và lưu ý là token này sẽ có thời hạn là 1 ngày kể từ từ khi làm mới token. Tức là hiện tại nếu mà khi làm mới token là 10 giờ 33 phút thì ngày mai sẽ là khi vào khoảng thời gian là 10 giờ 34 phút thì token này sẽ được làm mới. Thì em sẽ hướng dẫn anh chị một API khác là API reset token. Thì ở một API reset token này thì cũng là phương thức bot.
và cũng sẽ truyền vào username và password. Thì ở đường dẫn này thay vì login thì em sẽ chọn là reset token. Đây. Sau khi mà gọi API reset token ấy thì sẽ tiến hành làm mới token. Mục đích của API này thì như cái tên đã nói là reset token sẽ thay đổi được token. Khi mà nếu mà chúng ta bị lộ mất token thì cần thay đổi thì chúng ta phải thay đổi token, sẽ sử dụng API reset token. Đây, thời gian trả về là 40 giây. Thì tiếp theo thì em sẽ hướng dẫn anh chị cách lấy dữ liệu. Thì chúng ta sẽ sử dụng một API và API này sử dụng phương thức GET là dùng để lấy dữ liệu. Và khi mà chúng ta sử dụng API này thì bắt buộc thì chúng ta phải có token. Thì ở đây em sẽ chọn là peer token. Đây. Khi mà chúng ta chưa có token thì sẽ báo sẽ không có token nè. Và em sẽ chọn copy token mới nhất, bỏ vào một token. Đây. Sau khi mà đã có token thì em sẽ có thể lấy được dữ liệu của tag trên AT server. Như hiện tại là em có 3 tag, là hiện tại là tag 1, tag 2, tag 3, bao gồm các thông số như là tên tag, giá trị, status. Status sẽ gồm good và bad. Khi mà tag này mà bad thì status hiện khi mà chúng ta gọi API sẽ là bad. Và là timestamp là thời gian mà khi lúc đó mà dữ liệu thực được lấy. Đây. Em sẽ thay đổi dữ liệu trên tag trên AT server và tiến hành gọi API. Đây. Dữ liệu được thay đổi. Em sẽ tiến hành ghi sai token. Em sẽ thêm một ký tự vào chuỗi token của chúng ta. Thì ghi sai token sẽ báo về lỗi 102 và báo sai token. Em sẽ bỏ lại token lại bình thường. Đây. Sau khi token bình thường thì chúng ta có thể lấy được dữ liệu. Reset token mới thì bắt buộc chúng ta phải cập nhật token ở một phần lấy dữ liệu. Đây, báo sai token. Copy token mới bỏ vào thì lấy bình thường. Thì tiếp theo thì em sẽ hướng dẫn anh chị cách tạo mới một API dùng để sử dụng API dùng để ghi dữ liệu xuống tag file. Đây, để ghi dữ liệu xuống tag file thì em sẽ dùng phương thức boot. Thì khi mà ghi dữ liệu xuống tag file thì em cũng phải có token để đăng nhập. Đây, em sẽ nhập token mới vào. Thì để ghi dữ liệu xuống được tag file thì ở phần API thì em sẽ truyền vào các thông số. Tiếng là name. Thì chuỗi di sinh chúng ta truyền vào sẽ có các thông số như là name và value to write. Thì name này chính là tag file. Thì chúng ta sẽ lấy được ở khi mà chúng ta lấy dữ liệu ở API GET thì sẽ có tag file name. Value
Thì ở đây chúng ta có thể ghi một lúc nhiều tắc. Sau đây em sẽ ghi trước một tắc. Giá trị hiện tại muốn ghi thì hiện tại đang là 25. Đây. Sau khi mà gọi API thì sẽ báo thành công, update giá trị thành công. Và trên AT server, giá trị tắc 1 hiện tại đã cập nhật về 25. Em sẽ cập nhật nó lên 255. Đây. Giá trị tắc sẽ cập nhật lên 255. Và nếu để ghi được một lúc nhiều giá trị tắc thì em sẽ thêm giá trị vào. Đây, giá trị hiện tại em truyền là 55 và 40, tắc 1 là 55, tắc 2 40. Đây, giá trị tắc 1 55, tắc 2 là 40. Vâng, sau đây là phần trình bày phần web API của em xin kết thúc. Xin cảm ơn anh chị đã lắng nghe và xem video ạ.